trai tài gái sắc, đôi mình là nhất. Làng trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình chuyện trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất. Làng trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình chuyện trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới, em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Sang chiếc sắm tay nhà nàng thích tới sáng được dâu luôn.
tình cảm tha đùa. Tất đất đám cười vui ghê, tía má tiếp khách rộn ràng, chú bác xúm xích nâng ly. Anh
nói dối đầu gối anh bằng. Thường em không ngại nắng mưa, thuyền em xuôi ngược sớm trưa. Ngày ngày dầm lái đông đưa, tóc mông buông xuống gió đưa bền bóng làng. Bên đưa tình anh đã sang đây, nhìn em ngây ngô anh cũng ngây ngây. Là em cô gái anh mơ, bên em anh thấy ngẩn ngơ trong lòng. Chào nhau một sợi chỉ hồng, chào nhau nhận cưới rụng nồng giao môi. Bên nhau đến hết cuộc đời, cho nhau hạnh phúc trọn đời yêu thương. Dù xa cái lối chín thơm ngon, nhưng ngon nhất thì lại là em. Nấu cơm chờ anh về, về đây cây trái đã đơm bông, nước lên tràn bờ đê cá tôm đầy khô. Tình thương quê thiên ta đậm đà, một khúc dân ca nghe lòng thương quá. Đông lên xanh lúa non đâm chồi, cuốn trôi theo những giọt mồ hôi. Chẳng phải em lá ngốc cánh vàng, suốt bao năm tay chèo tay chồng. Kiều Thu xin thay mặt ekip thực hiện chương trình Âm thanh ánh sáng Chí Thanh xin gửi đến gia đình cùng toàn thể quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành và lời chào mừng trân trọng nhất. Dạ kính thưa toàn thể quý vị, và ngay trong giây phút này Kiều Thu cùng anh em trong ekip rất vui nhận được lời mời của gia đình đến đây để phục vụ văn nghệ đêm tân hôn của chú rể anh Tuấn Sánh Duyên cùng cô dâu Thanh Hân. Và xin thay mặt gia đình xin gửi lời cảm ơn chân thành đến toàn thể quý vị đã không quản ngại đường xa xa xôi, những chút thời gian quý báu của mình đến đây để dự buổi họp mặt đêm nhóm họ cùng với gia đình. Và trong lúc tiếp đón cũng như tiếp đãi, nếu có điều gì sơ sót kính mong mời
qua toàn thể quý vị. Hãy niệm tình gia đình cùng cô dâu chú rể mà bỏ qua cho. Xin chúc cho toàn thể quý vị một buổi họp mặt đêm nhóm họ thật vui, thật ngon miệng và một đêm thưởng thức văn nghệ thật vui tươi và tràn đầy hạnh phúc. Và không để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, chương trình Hát Với Tình Yêu do âm thanh ánh sáng Chí Khanh xin được phép bắt đầu. Dạ, và để mở đầu chương trình, Kiều Thu xin tặng toàn thể quý vị một ca khúc được mang tên Mùa Xuân Quý Em. Xin quý vị cùng thưởng thức ca khúc này. Đường sang nhà và tiếng pháo cùng theo điều hoa có vui phù dê. Con trong đời bạn bè sắp đến, bạn ngoài xa đã xa rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ quý em, lưu bạn xa chẳng không tìm thấy. Đường trên trời đây đó
Dạ xin cảm ơn tiếng hát của anh rất nhiều. Xin cảm ơn những cành hoa tươi thương của tất cả quý vị đã dành cho anh. Dạ, và để liên tục chương trình thì em xin mời tiếng hát của anh Chính theo lời yêu cầu. Em xin mời anh ạ. Đêm nay trời sáng trăng, mình bên nhau đùng đùng câu hát. Hôm xưa tình nóng say, nhà thần chân lần em nghe sao duyên. Ta xanh cùng ánh trăng, cùng muôn sao lắm mái cây trời cao. Sao hơi anh sáng soi tình ta. Đêm nay thay chiều tấp ngắn mình cùng nhìn bước buồn quanh lần lỡ mây dịu ngay nhịp tim đắm say hoa rốt tình ca. Xin cho anh cứ đôi bên nhau trong anh một đời gần nhau. Anh mơ một sớm mai bên nhau, dù lòng tôi bao rơi. Uống chi cùng ăn ca, mừng đời ta tình nồng hơn phơi phới. Xin buồn đời có nhau, tình yêu kia sẽ bay trong nhà bay. Uống chi sẽ bay trong nhà bay. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Trường đời không lãng hoa, nhiều lời thơ ngây đó. Trường đời ơi lắng nói cho
Tôi có người yêu mang tên Hồng Dương, dù bao cánh trời nhưng không nhận hoa. Tình này dành cho anh đó và thân đi vào Yeah.
người xa xứ nhớ quê nhà. Anh nói yêu em mấy nuôi cùng kèo, mấy dọc cùng lội, mấy đèo anh cùng qua. Rồi đây thì mong tựa tự do mỗi bước muốn ơn nổi, nhưng không xa những ngày phù sa nỗi lớn tình quê đời. Em gái nhà mang ước mơ đôi lần, thằng tôi sống thì có được tình nhân bao giờ mình thành đó. Giờ là MC ca nhạc thôi, mới đang hát với anh một cái ông anh đáng kính cũng ở Hồng Ngự về, cũng một cái đó là một niềm vinh hạnh cho gia đình chúng tôi, cũng cũng xin chân thành cảm ơn anh, và sau đó thì cũng xin chân thành cảm ơn tất cả các bà con cô chú bác đến đây để chung vui cái lễ thành hôn của con tôi. Và sau này thì cũng có cái câu đó là cũng xin phép là cũng có lỗi với tất cả bà con xóm liền ở vòng vòng xung quanh chút xíu, tại vì có cái chút làm phiền chút âm thanh. Rồi cũng xin chân thành cảm ơn. Đôi bông chim chim
xin cảm ơn những lời hoa tay thương của tập thể quý vị rất nhiều. Và qua đây liên tục chương trình xin phép tập thể quý vị cho em với chính song ca một bài nữa. Em cũng chính sẽ gửi đến tập thể quý vị một ca khúc được mang tên Nhớ Người Yêu sẽ tặng tập thể quý vị. Dạ, và để theo lời yêu cầu của anh Tăng thì thầy cô và anh xin gửi tặng tập thể quý vị một phong bài tranh cổ được mang tên Chợ Mới. Dạ, xin gửi lại tập thể quý vị. Thank you.
được bàn tay chính nàng. Dâng hoa, dâng hết ân tình, tình đến bao giờ hỏi đường xưa ai nhớ. Con đường xưa em đi, thời gian có tình đã mòn ơn khi. Em một lần nữa em xin trân trọng mời tiếng hát của Dựng Sen ạ. Trao cho người
mai đã bắt đầu từ ngày hôm nay. Đi tới cửa này, ngày mai.